Xin chào mọi người, hôm nay chúng ta cùng nhau vẽ thám tử lừng danh Conan nhé. Đầu tiên bạn hãy vẽ vị trí mắt và vẽ hai đường thẳng song song để vẽ mũi. Sau đó vẽ hai đường thẳng song song rồi vẽ miệng là hình tam giác lộn ngược. Conan có tóc nhọn phần đuôi và bạn chỉ vẽ nguệch ngoạc. Những hình nguệch ngoạc liên tục phải được vẽ theo cách gần như không giống nhau. Cần chú ý để đối xứng hai bên. Phác thảo thêm phần áo vest Conan. Chú ý đến phần cờ da vát Conan. Ok, đã xong phần phác thảo. Tẩy nhẹ hết nét vẽ phác thảo. Vẽ line đậm lại bút chì lần nữa nè.